Chúng ta đã tìm hiểu về các cái giai đoạn tăng trưởng cũng như là các cái khủng hoảng doanh nghiệp phải đối mặt, hay còn gọi nôm na là công thức cho các cái sự thất bại. Đó. Thì chúng ta hiểu rằng có rất nhiều điều thế giới họ đã tổng kết từ lâu rồi. Và tất nhiên là nó sẽ có giải pháp. Và giải pháp chung của nó đó là chúng ta phải quản lý và quản trị thật là bài bản ngay từ đầu, thay vì việc là cứ tập trung vào công việc kinh doanh và sau này mới quản trị. Thì làm sao để quản trị tốt ấy? Thì đầu tiên chúng ta sẽ tìm hiểu các cái niềm tin sai lầm trong quản trị, hay còn gọi là những cái thói quen và lẽ thường. Niềm tin sai lầm đầu tiên này: công ty tôi đang ổn, tôi kiếm tiền trước đã để từ từ quản trị bài bản sau cũng được. Đó. Hệ quả là gì? Khi công ty tôi phát triển mở rộng quy mô nhanh, tức là phát triển nóng ấy, thì không còn kiểm soát được công ty nữa. Lợi nhuận tăng nhưng mà có xu hướng giảm dần khi quy mô tăng. Càng to thì lại càng thấy lãi ít. Đó. Cùng với đó là sự gia tăng nhanh chóng của việc mất động lực từ nhân viên. Sự thật là gì? Thứ nhất, công ty chỉ ổn vì sếp vẫn còn đang làm tất cả đấy. Đó. Sự thật hai, công ty có thể đang dần bất ổn nhưng mà bạn không nhìn thấy đâu. Tương lai nó sẽ bất ổn, bạn không thấy. Sự thật ba này, nếu mà bạn quản trị bài bản nhé, công ty bạn đang ổn đúng không? Đáng ra nó còn có thể ổn hơn nữa cơ. Bạn đang có doanh số 2 tỷ một tháng đúng không? Nếu mà bạn quản trị tốt ngay từ đầu ấy, thì bây giờ nó không phải 2 tỷ đâu. Nó sẽ là 4 tỷ, 6 tỷ cơ. Sự thật 4 này, kết quả hiện tại là hệ quả của quyết định trong quá khứ. Công ty bạn bây giờ trông có vẻ ổn bởi vì trong quá khứ có thể bạn đang đưa ra một số quyết định nào đó vô tình là nó đúng. Còn nếu mà trong quá khứ quyết định sai thì chắc là bây giờ đã không còn doanh nghiệp rồi. Niềm tin sai lầm tiếp theo này: chỉ các doanh nghiệp lớn mới cần những cái mô hình quản trị xịn sò như là BSC, KPI, OKR. Hệ quả là gì? Chúng ta quản lý theo cảm tính nên tổ chức rất là lộn xộn và rối ren. Công ty càng phát triển thì các vấn đề xuất hiện càng nhiều và tôi dần mất kiểm soát. Sự thật là gì? Công ty càng nhỏ thì càng nên quản trị bài bản. Vì khi nhỏ ấy, chúng ta ít nguồn lực nên chúng ta càng phải tối ưu. Quản trị là gì? Là sử dụng các cái nguồn lực ít nhất để tạo ra những kết quả lớn nhất. Thế thì càng công ty nhỏ càng nên quản trị. Sự thật hai là gì? Công ty càng nhỏ thì càng dễ hình thành ngôn ngữ quản trị, càng lớn càng khó thay đổi. Nó giống như trẻ con đấy. Từ nhỏ mà đã dạy cho nó cách sống rồi ấy, thì dễ uốn nắn. Để lớn lên rồi bắt đầu mới dạy thì rất là khó. Sự thật thứ ba này: các công ty hàng đầu thế giới ấy, họ hình thành quản trị bài bản từ rất sớm. Họ có những cái gọi là vườn ươm doanh nghiệp từ rất là... Công ty mới có mấy tháng đã bắt đầu được tư vấn, được huấn luyện về quản trị rồi. Và bản thân cá nhân tôi ấy, cũng đã được tham gia 1-2 cái lớp kiểu như vậy. Đó. Mà ngay từ đầu là họ đã nói đến những vấn đề mà có vẻ phức tạp, nhưng mà cách truyền đạt của họ cho startup ấy thì nó dễ tiếp thu. Chứ còn nếu mà công ty nhỏ mà đọc mấy sách quản trị ấy thì sợ rằng là sẽ không hiểu. Đó. Thế thì sự thật lớn ở đây là gì? Chúng ta càng quản trị bài bản từ sớm ấy, doanh nghiệp càng mạnh mẽ trong dài hạn. Đó. Nên làm sớm. Và ở đây chúng ta có các doanh nghiệp đã tham gia Winning over Secrets từ khi các bạn mới đến năm thứ 3, năm thứ 2, năm thứ 4 trong cái hành trình kinh doanh. Như vậy là sớm. Đó. Sớm hơn nữa thì có thể là vừa mới startup đã bắt đầu tìm hiểu về quản trị thì lại càng tốt. Nhưng mà cũng phải biết cách tìm hiểu cơ. Đó. Chứ trẻ con nít ấy, mà lại cho nó đọc cái sách kiểu đắc nhân tâm của người lớn ấy, thì nó không hiểu, đúng không? Phải có cách nào đó để quản trị từ nhỏ đến lớn. Niềm tin sai lầm thứ ba này: quản trị phức tạp lắm, tôi không học được. Rồi. Kết quả là gì? Chúng ta bỏ lỡ cơ hội thực hành khi còn nhiều thời gian rảnh. Lúc chúng ta công ty mới vẫn còn nhiều thời gian, mà lúc đấy lại không bỏ thời gian ra học, lãng phí. Về sau bận tối mắt tối mũi không còn thời gian học nữa thì lúc đấy là bó tay. Hệ quả là học nhưng mà không quyết tâm tới cùng. Mất rất nhiều năm học rồi làm rồi sai rồi bỏ, rồi học rồi làm rồi sai bỏ. Học rồi đọc quá nhiều nhưng mà không quyết tâm làm tới cùng. Sự thật là thực hành quản trị thì nó rất khó và rất rộng, nhưng nguyên lý thì nó chỉ có vài cái thôi.
Đó, chúng ta trong quản trị chúng ta sẽ chia ra là nguyên lý và thực hành, nguyên lý và thực hành. Đó, thì thực hành nó rất là đa dạng, nhưng mà nguyên lý thì nó chỉ có vài cái này. Sự thật hai này, thực hành quản trị trong một quy mô nhỏ dễ hơn nhiều so với quy mô đã lớn. Cứ công ty nhỏ là làm cái gì nó cũng dễ. Sự thật ba này, nếu mà các bạn có được cái người hướng dẫn, có cái người hỗ trợ, có cái người mentor chỉ dẫn thì mọi thứ sẽ dễ dàng hơn rất nhiều. Các bạn sẽ được giảm bớt cái chi phí sai lầm. Đó. Sự thật 4 này, quản trị nó không phải là câu chuyện học một lần, nó là trải nghiệm cả đời. Bạn sẽ học cái gốc rễ và thực tế sẽ dạy cho bạn những cái điều tiếp theo. Quản trị là một câu chuyện thú vị mà nó sẽ kéo dài nhiều năm về sau nữa, cho tới khi nào bạn không còn muốn làm nữa thì nó mới thôi. Đó. Vậy chúng ta cần phải phân biệt giữa nguyên lý và thực hành. Và cái mà chúng ta cần làm ấy, đi tập trung tìm hiểu nguyên lý. Nói một cách đơn giản nhé, các bạn đến lò võ các bạn học. Thay vì học những cái múa may quay cuồng hoa mỹ thì các bạn nên tập trung vào học những cái thế gọi như là cơ bản, như là đứng tấn này, như là chống đẩy này, như là các bài quyền cơ bản này. Đấy mới là những cái thứ nên học. Niềm tin sai lầm thứ tư, quản trị là công việc của nhà quản trị, tức là của sếp đấy. Khi mà suy nghĩ như này, hệ quả là gì? Sếp gánh lấy trách nhiệm một mình và dần trở nên cô đơn. Doanh nghiệp càng lớn ấy, thì càng nhận thấy là không thể nào mình tự kiểm soát được. Lên tới 40 người là thôi là sếp chịu rồi đấy. Thậm chí tên nhân viên có khi là còn hay quên nữa cơ. Sự thật là gì? Một đội bóng sẽ cần một vị huấn luyện viên giỏi và các cầu thủ tài năng. Sếp nên là người coach. Sếp không phải là boss. Sếp là coach. Người đứng ngoài đường biên ấy, còn để anh em nó làm. Còn huấn luyện viên mà còn nhảy vào sân đá bóng thì thôi hết chuyện. Sự thật thứ hai, quản trị thời đại nay nó gọi là quản trị 3.0 là tạo ra tổ chức tự quản trị, chứ không phải là tự mình quản trị tất. Đó. Sự thật thứ ba này, lãnh đạo giỏi là người tạo đồng hồ chứ không phải là người báo giờ. Đây là khái niệm của Jim Collins trong cuốn sách Build to Last, xây dựng để trường tồn. Người tạo đồng hồ là gì? Là người có thể tạo ra một cái đồng hồ để những người khác có thể nhìn vào đó là biết bây giờ là mấy giờ. Còn cái người báo giờ là gì? Là một mình người ta biết báo giờ thôi. Người đấy là người rất giỏi. Người ta có thể nhìn lên trời và biết rằng bây giờ là mấy giờ và nói cho những người khác. Nhưng nếu không có mặt người ta ấy, thì những người khác cũng không biết bây giờ là mấy giờ. Thế thì khái niệm người báo giờ có nghĩa là cái kiểu người sếp ấy. Sếp là quá giỏi nên là chẳng có dạy cho nhân viên gì cả. Cứ bắt nhân viên làm theo ý mình. Nhưng mà không có sếp thì nhân viên không biết làm. Đấy, người sếp giỏi phải là cái người tạo đồng hồ ấy. Chúng ta tạo ra một cái môi trường để nhân viên có thể phát triển, nhân viên có thể tự làm. Thì thế sếp mới được giải phóng, sếp mới đi vắng được. Còn sếp mà lúc nào cũng là người giỏi nhất ấy, thì vắng sếp một cái là doanh nghiệp dừng lại. Thế thì vĩnh viễn không bao giờ sếp có thể rảnh được. Đó. Sự thật lớn là gì? Chúng ta phải chăm lo cho hệ thống chứ không phải đi kiểm soát con người. Đấy là bản chất của quản trị. Nhiệm vụ của giám đốc nhá, làm sao đó tạo ra được môi trường để mọi người có thể thỏa sức vẫy vùng trong đó, cống hiến cho doanh nghiệp, kiếm được cái lợi cho cá nhân của họ. Chứ không phải là mở ra một doanh nghiệp sau đó đi chỉ bảo xăm soi từng người một. Câu chuyện của chúng ta là tạo ra một môi trường. Tạo ra một môi trường. Đó. Giống như chúng ta xây một cái bể cá ấy, là chúng ta xây ra để cá nó tự do nó bơi trong đó. Chứ không phải là chúng ta xây ra xong rồi chúng ta cầm một cái dây chúng ta dắt cá đi dạo trong bể. Đồng ý không ạ? Đó. Niềm tin sai lầm số 5. Nhân sự của Việt Nam rất là yếu, không thể áp dụng được các cái phương pháp quản trị hiện đại của phương Tây. Hệ quả là gì? Chúng ta thiếu niềm tin và chúng ta bỏ qua các cái lý thuyết quản trị đúng đắn. Nó đã giúp hàng triệu các doanh nghiệp trên toàn thế giới này, bao gồm cả Việt Nam. Nhưng chúng ta không tin rằng điều đó có xảy ra ở Việt Nam. Thế chúng ta lãng phí mất rồi. Đó. Thậm chí là gì? Khi chúng ta đưa nó về Việt Nam, chúng ta biến đổi các cái lý thuyết quản trị này theo cách không có căn cứ, dẫn tới gì? Tác dụng phụ. Chúng ta cứ đưa nó vào doanh nghiệp của mình xong chúng ta biến nó thành cái của riêng. Nhưng không ngờ là chúng ta đang biến đổi cả những cái thứ không được phép biến đổi. Sự thật là gì? Thế giới ấy, cho thấy rằng là gì? Ở đâu cũng có nhân sự không giỏi. Chứ không phải mỗi Việt Nam. Và ở đâu cũng có nhân sự giỏi, bao gồm cả Việt Nam. Sự thật hai là gì? Nhân viên mà kém ấy là do sếp, không phải hoàn toàn là do nhân viên.
công ty quá là kém nên là nhân viên vào đó làm việc thì không phát huy hết được. Sự thật 3 là gì? Nhân viên mà thiếu cam kết chủ động ấy, là do sếp ấy, do môi trường công ty. Sự thật 4 là gì? Thật ra công ty không biết tuyển dụng, năng lực tuyển dụng của công ty kém. Công ty của chúng ta có vài chục người à, có vài trăm người à. Mà Việt Nam này có mấy chục triệu lao động cơ mà. Làm gì mà không kiếm ra được người. Giả sử như người Việt Nam mình yếu hết đi, thật sự như vậy đi. Thì chả lẽ chúng ta, công ty chúng ta 50 người, chúng ta không thể gom được 50 người mà thực sự giỏi à? Đấy là do chúng ta chưa biết tuyển dụng những người phù hợp và những người giỏi về công ty thôi. Không thể đổ lỗi được cho toàn bộ nhân sự Việt Nam. Vậy thì sự thật lớn là gì? Chúng ta cần tuyển chọn kỹ lưỡng những cái người phù hợp. Sau đó tạo ra môi trường để người giỏi có thể phát huy. Đó. Chứ không phải là nói rằng là Việt Nam mình yếu nên là công ty tôi yếu. Không phải, tại sao có những công ty khác họ vẫn tốt? Rất là vô lý, đúng không? Niềm tin sai lầm số 6. Nhân viên cần được kiểm soát chặt chẽ và phải có quy trình, phải quy tắc và nghiêm ngặt thì họ mới làm việc hiệu quả. Nghe có vẻ hợp lý nhưng đây vẫn là niềm tin sai lầm. Hệ quả là gì? Nhân viên thiếu động lực trong công việc dẫn đến hiệu suất trở nên kém. Họ chỉ làm cho xong việc, không đạt được kỳ vọng của sếp. Đấy. Thứ hai này, quy trình, quy tắc nó chặt quá, nó hạn chế sức sáng tạo của nhân viên. Quy trình trở thành giới hạn năng lực của cả tổ chức. Thứ ba này, sự cứng nhắc tuân theo quy trình không phải lúc nào nó cũng tốt, đôi khi nó tạo ra hậu quả. Nếu nhân viên chỉ biết nghe theo lệnh và nghe theo quy trình ấy, răm rắp làm theo, không xử lý các cái tình huống trên thực tế, trên thực địa, đôi khi nó tạo ra hệ quả. Sự thật là gì? Quản trị theo quy trình nó tốt nhưng nó là cách rất là lâu đời rồi. Từ thời hụ vua Sắc Lô rồi. Đó, thì lát nữa sẽ nói với các bạn kỹ hơn về cái này. Sự thật hai là quy trình ấy, sinh ra là để tránh các hành vi sai, chứ nó không thể tạo ra được các hành vi đúng. Chúng ta hay nghĩ rằng là quy trình là mình để ra quy trình để mọi người làm đúng. Không. Bản chất quy trình ấy là để tránh những gì mà chúng ta bị làm sai thôi. Còn thế nào là hành vi đúng? Nó có hàng tỷ cái hành vi nó có thể tạo ra kết quả đúng. Đó. Cho nên là quy trình bản chất của nó là để chúng ta tránh những cái lỗi sai, chứ không phải là để cái tổ chức này phát triển đúng. Sự thật ba là khi chúng ta nói em cứ làm theo quy trình đi, tức là khi đó chúng ta đang thể hiện là chúng ta thiếu tin tưởng nhân viên. Em cứ làm theo anh bảo đi, em cứ làm theo chị, theo cái quy trình chị đã nói đi, sao em cứ làm sai thế nhỉ? Khi chúng ta nói thế là chúng ta thể hiện chúng ta đang thiếu cái sự tin tưởng ở nhân viên, và đó là một cái điều rất không tốt. Rất không tốt. Đó. Rồi, sự thật 4. Năng lực quản trị và quản lý của chúng ta yếu nên chúng ta mới phải kiểm soát. Chúng ta sẽ thấy các đội bóng ấy, họ đều cho cầu thủ ấy cái quyền tự do khi vào sân. Không thể nào mà có một cái mô hình, có một cái thế trận nào mà khi vào sân bắt cầu thủ là gì? Cứ lên rồi xuống, rồi trái rồi phải, quy định từ ngoài sân. Không có. Đến khi vào sân ấy, cầu thủ phải được đá theo cách của họ. Tất nhiên dựa trên cái sự phối hợp chung, một cái sơ đồ tổng thể. Nhưng không thể quy định rằng là này, thủ môn nhá, em chỉ được sang trái 2 bước, rồi em quay trở lại 3 bước, rồi em tiến lên 1 bước. Nghe nó rất là vô lý. Nghe rất là vô lý. Chúng ta chưa biết cách quản trị thôi, cho nên chúng ta mới phải đi kiểm soát. Đó. Và càng kiểm soát nhiều thì rất là buồn cười là công việc lại càng không hiệu quả. Chúng ta hãy nhớ lại thời kỳ đầu ấy, khi chúng ta khởi nghiệp ấy, quy trình đâu có đâu. Mọi người đều làm việc tự giác chứ. Mà tại sao kết quả nó lại tốt thế? Mọi người đều vui vẻ, happy và có lợi nhuận. Rồi đến khi bắt đầu đông người lên, chúng ta để ra quy trình thì bắt đầu sự việc nó, bắt đầu vấn đề nó sẽ xuất hiện. Đó. Rồi, sự thật là gì? Sự thật lớn ở đây là gì? Chúng ta cần sử dụng quản trị theo mục tiêu. Chúng ta cần trao quyền tự chủ cho nhân viên. Nhưng phải đảm bảo sự cân bằng với lợi ích chung của doanh nghiệp. Mấu chốt ở đây là không sử dụng quản trị quy trình mà sử dụng quản trị mục tiêu. Và để sử dụng quản trị mục tiêu ấy, chúng ta phải học cách trao quyền tự chủ cho nhân viên. Nhưng mà không phải trao xong rồi vứt đó, nhân viên muốn làm gì thì làm. Có phương pháp để chúng ta trao quyền xong,
nhưng chúng ta vẫn kiểm soát được cái kết quả cuối cùng. Còn cái bên trong ấy, trong quá trình làm ấy, thì nhân viên có rất nhiều quyền. Đó. Đấy mới là cách đúng nhá. Niềm tin sai lầm số 7 này. Sếp phải giỏi và biết tất cả. Chà, nghe có vẻ hợp lý. Hệ quả là gì? Sếp mất nhiều thời gian để quản lý chi tiết vi mô, mệt mỏi khi luôn phải một mình suy nghĩ và đưa ra quyết định. Nhân viên thì ngày càng thụ động và trông chờ vào sếp. Hóa ra là gì? Nhân viên thụ động là bởi vì sếp nghĩ mình giỏi. Sự thật một, không có ai là người biết tất đâu. Đừng bao giờ nghĩ rằng mình là người giỏi nhất. Nó chỉ làm cho mình bận rộn hơn mà thôi. Sự thật hai, nghề nghiệp thực sự của giám đốc là nhà quản trị, chứ không phải là đi làm cái việc chuyên môn. Ban đầu có thể phát triển doanh nghiệp từ cái nhà chuyên môn, nhưng về sau chúng ta nên suy nghĩ một cách đúng đắn. Chúng ta làm nghề giám đốc, chứ không phải là nghề thời trang, không phải là nghề nhà hàng, cũng không phải là nghề cây cảnh sân vườn. Nghề của chúng ta là nghề giám đốc. Sự thật ba là gì? Sếp nên là người đặt câu hỏi chứ không nên là người trả lời. Đó. Cái gì cũng trả lời là sai rồi. Lãnh đạo bằng câu hỏi mới là cách lãnh đạo đúng. Sếp không nên bao giờ là người biết tuốt. Sự thật lớn là gì? Nhà quản trị là người làm việc với những người giỏi chuyên môn hơn mình. Chứ chúng ta thuê trưởng phòng về mà chúng ta còn giỏi chuyên môn hơn cái trưởng phòng đấy á, là nó sai rồi. Chúng ta giỏi quản trị thôi, chuyên môn hãy để những người khác giỏi. Niềm tin sai lầm số 8. Có tiền nhân viên mới làm việc. Rồi, hệ quả là gì? Chúng ta mất tin tưởng ở nhân viên. Không nghĩ rằng nhân viên có thể làm việc vì công ty. Số 2, chúng ta lại sử dụng các cái động lực bên ngoài sai cách, mất dần hiệu quả. Cứ suốt ngày dúi tiền, mang tiền ra để nhử. Càng về sau nó càng mất hiệu quả. Thứ 3, ngân sách công ty ngày càng không gánh nổi cái chuyện này. Sự thật một, công việc cần có cả tiền và niềm vui. Nếu sếp chỉ nghĩ rằng đem tiền ra nhử nhân viên là không đủ. Sự thật hai, có hai loại động lực. Một là bên trong, hai là bên ngoài. Động lực bên trong lớn gấp 3 lần động lực bên ngoài. Còn động lực bên ngoài từ tiền ấy, nó khó duy trì hơn, nó triệt tiêu động lực bên trong. Động lực bên trong là những cái thôi thúc người ta từ bên trong. Tôi làm cái này vì tôi thích, tôi làm cái này vì tôi thấy tôi phát triển bản thân, vân vân. Thì cái này tuần thứ 7 chúng ta sẽ tìm hiểu nhé. Sự thật thứ ba, sự thiếu vắng của động lực bên trong của mỗi con người ấy khiến cho nhu cầu về động lực bên ngoài, hay còn nói là tiền ấy, nó mạnh mẽ. Doanh nghiệp không bao giờ đủ tiền để duy trì động lực bên ngoài. Nói một cách đơn giản nhé, nếu một công ty mà nó không có niềm vui ấy, thì nhân viên chỉ làm việc ở đấy vì tiền. Và bởi vì nhân viên làm việc ở đấy vì tiền nên là phải luôn luôn dùng tiền để nhử nhân viên làm việc, tăng các khoản thưởng này nọ lên. Đó. Nhưng nếu mà ở một môi trường nhé, chúng ta làm việc chúng ta có thu nhập tốt, chúng ta lại có niềm vui, thì đôi khi có những lúc chúng ta chưa hài lòng thực sự với vấn đề tiền, chúng ta vẫn cố gắng nỗ lực làm việc bởi vì làm việc ở đây nó vui. Kiểu như vậy, nói nôm na là như vậy nhé. Thì vẫn là tuần thứ 7 chúng ta sẽ tìm hiểu kỹ hơn về làm thế nào để tạo động lực bền vững trong doanh nghiệp. Tiền rất quan trọng nhưng không phải là duy nhất đâu. Đấy là sự thật lớn. Niềm tin sai lầm số 9. Chúng ta có thể tự học quản trị. Ok. Hệ quả là gì? Mất nhiều năm trời, đọc hàng trăm cuốn sách mà vẫn không ra được. Lạc trong biển kiến thức luôn. Đôi khi học được những thứ mà nó đối lập nhau ấy. Sự thật là gì? Bạn có thể tự học nhưng mà chi phí nó rất nhiều tiền và mất rất nhiều thời gian. Và trong cái lúc mà bạn đang tự học như thế thì có rất nhiều cơ hội kinh doanh, cơ hội phát triển đã bị bỏ lỡ rồi. Mất 2 năm là không biết là bao nhiêu cơ hội nó bỏ qua rồi. Sự thật thứ hai, luôn có những người đã có trải nghiệm từ trước rồi và nó hữu ích với bạn mà cần tìm ra người đó. Trong trường hợp này các bạn đã tìm ra cá nhân tôi, là người đã có 10 năm quản trị và u đầu chảy máu đủ các kiểu rồi. Và sau này may mắn tìm ra được cách thức quản trị, không thì cũng xém chết. Sự thật ba, học và hành cần có cộng đồng. Nếu tự học ấy, đôi khi chúng ta học nó bị sai. Thì ở đây chúng ta học với nhau trong một cái chương trình. Có nhiều doanh nghiệp cùng tham gia, chúng ta cùng học lẫn nhau.
Ở trong chương trình này chúng ta vừa có coach, có mentor và có social learning. Đó, giải quyết tất cả các vấn đề cùng một lúc luôn. Cho nên là cái việc các bạn tham gia chương trình này là rất tốt. Niềm tin sai lầm số 10. Càng đi học nhiều thì càng tốt. Học nữa, học mãi. Không, kết quả là gì? Quá nhiều kiến thức lộn xộn. Càng đi học nhiều thì càng dễ gặp phải những cái lý thuyết nó không đúng. Có những người là họ không hiểu nguyên lý đâu. Cho nên là mình học mà học sai người là cũng mệt đấy. Thứ ba nữa là có những cái thứ nó xung đột lẫn nhau ấy. Cho nên là học mà sai trường phái ấy, nhiều khi là không xài được. Sự thật là cần phải học đúng đấy, chứ không phải học nhiều. Học ít nhất có thể nhưng mà học đúng. Sự thật thứ hai là làm quan trọng hơn là học. Đó. Học xong để đó không để làm gì cả. Sự thật thứ ba, có nhiều lý thuyết bị sai về bản chất. Khi về đến Việt Nam ấy, cái này là điều rất là nghiêm trọng nhé. Khi mà dịch ra sách tiếng Việt ấy, có nhiều cái từ Việt Nam nó bị sai bản chất so với từ nguyên gốc của nó, từ tiếng Anh. Và có những cái từ là cả Việt Nam hiểu sai và sau đó là cứ làm nó mất 10-20 năm mà không biết là đang làm sai đấy. Đó. Thì nếu cẩn thận chúng ta thậm chí phải tìm hiểu bằng tài liệu bằng tiếng Anh, chứ còn tiếng Việt là khá nguy hiểm ấy. Sự thật lớn, chúng ta học nguyên lý, tập trung vào học nó, học ít thôi, nhưng học đúng cái nguyên lý. Còn lại hãy để thực hành nó trả lời câu hỏi cho chúng ta. Chúng ta nên áp dụng như nào tại doanh nghiệp của mình. Đó. Niềm tin sai lầm số 11. Bộ phận nhân sự sẽ lo về mô hình quản trị. Đây là cũng là một cái kỳ cục mà mình hay gặp ở các doanh nghiệp Việt Nam. Tức là cứ bảo nhân sự đi tìm hiểu về quản trị, cuối cùng là mất nhiều thời gian không thành công. Rồi nếu mà bên HR ấy, bên bộ phận nhân sự ấy, nếu có tìm được mà đi học ấy, sau về hướng dẫn cho giám đốc chẳng hạn, cho công ty, thì nó cũng không đúng, bởi vì nó bị lái theo góc nhìn của nhân sự. Sự thật là gì? Bất cứ một cái sự chuyển đổi lớn nào của doanh nghiệp cần được dẫn dắt bởi người đứng đầu. Cho nên là với các doanh nghiệp đang tham gia ấy, tôi mới yêu cầu là phải làm việc với người đứng đầu, còn không làm việc với bất cứ ai không phải là người đứng đầu. Bởi vì đây không phải là câu chuyện một phòng ban có thể lo được. Đây là câu chuyện sự chuyển đổi lớn của cả doanh nghiệp. Nếu không có người đứng đầu ở đây thì không chơi được, không làm được. Đó. Sự thật hai là gì? Người đứng đầu luôn phải là người hiểu lý thuyết nhất. Nếu mà người lý đầu lười học ấy, không chịu học ấy, thì có nghĩa là đây không phải là việc quan trọng. Nếu là việc quan trọng đã trực tiếp đứng ra học. Đó. Nếu người đứng đầu mà không hiểu nhất thì anh em bảo bản thân sếp không học, tại sao tôi phải học? Đó. Sự thật ba này, lãnh đạo phải làm gương. Đó. Làm gương trong việc học tập, áp dụng. Cho nên là áp dụng quản trị ấy, nó là một cái quá trình chuyển đổi rất là khó khăn, lớn lao, cần được dẫn dắt bởi CEO chứ không phải bất cứ ai khác trong doanh nghiệp. Các bạn không thể chuyển cái việc này cho người khác được đâu. Cái số 12. Văn hóa doanh nghiệp là việc của các công ty lớn. Các bạn nghe đến văn hóa doanh nghiệp bao giờ chưa? Mọi người hay bảo cái việc này để xây xạo cũng được. Tôi thì kiếm tiền đã. Hệ quả là gì? Công ty của chúng ta phát triển càng lộn xộn và bắt đầu xung đột loạn cả lên. Tỷ lệ nhân viên ra vào nghỉ việc cao và chúng ta lãng phí nhiều chi phí tuyển dụng đào tạo. Sự thật là gì? Khi chúng ta không xây dựng văn hóa doanh nghiệp thì không có nghĩa là không có văn hóa doanh nghiệp. Khi chúng ta không xây dựng văn hóa doanh nghiệp này thì văn hóa vẫn hình thành và hình thành theo hướng mà chúng ta không kiểm soát được. Giống trẻ con đấy, chúng ta nói rằng tôi không dạy bé cái văn hóa cho nên là bé không có văn hóa. Sai rồi. Khi bạn không dạy văn hóa cho bé, bé vẫn tiếp thu văn hóa từ gì? Từ các cái quan sát thế giới xung quanh, từ bạn bè, từ người hàng xóm, từ cô giáo. Có nghĩa là văn hóa nó vẫn đang hình thành. Chỉ có điều nếu chúng ta không chủ động hình thành nó thì nó đang hình thành theo cách nào đó mà chúng ta về sau không kiểm soát được. Doanh nghiệp cũng vậy, công ty cũng vậy. Cứ để nguyên như vậy nó vẫn có văn hóa của nó. Có thể là văn hóa gì? Sự nghi ngờ lẫn nhau cũng là một loại văn hóa. Văn hóa là sự không có trách nhiệm cũng là văn hóa. Hay là hay đi nhậu nó cũng gọi là một văn hóa, đúng không? Cứ cái thói quen, niềm tin chung nó gọi là văn hóa nha. Sự thật hai này, văn hóa doanh nghiệp ấy, nó là cái thứ tạo ra lợi thế cạnh tranh mạnh mẽ nhất. Chúng ta có thể làm ra những sản phẩm, Việt Nam có thể làm ra những sản phẩm như Apple.
mất rất nhiều tiền cũng được, nhưng không bao giờ tạo ra được một doanh nghiệp giống như Apple. Nếu chúng ta có thể tạo văn hóa riêng cho nhà hàng của chúng ta, đúng không? Thì những nhà hàng xung quanh dù có bắt chước được món ăn của chúng ta, thậm chí có tuyển được đầu bếp giỏi như chúng ta, cũng không thể nào làm ra được cái nhà hàng giống chúng ta. Văn hóa là cách mà từng người trong nhà hàng chúng ta đối xử với đồng nghiệp, đối xử với khách hàng, đối xử với món ăn, đối xử với cái bàn cái ghế của chúng ta, thì cái đấy không ai bắt chước được. Đó. Sự thật 3 này, văn hóa doanh nghiệp là công cụ duy nhất khiến một tổ chức tự động hóa hoàn toàn. Đó. Tự động hóa có nghĩa là sếp không cần có mặt nữa, thì chỉ có văn hóa doanh nghiệp thôi, không có cái gì khác nha. Sếp có thể đi chơi hay không là do văn hóa doanh nghiệp có xây được hay không. Và chúng ta trong chương trình này chúng ta cũng sẽ xây dựng văn hóa doanh nghiệp ngay từ đầu luôn. Sự thật lớn, văn hóa giống như tính cách của con người, cần rèn luyện từ khi còn bé, ngay từ bắt đầu từ buổi hôm nay trở về sau nhé. Niềm tin sai lầm cuối cùng, công ty quản trị ổn rồi, chúng ta có thể yên tâm, chơi được rồi, ok. Hệ quả là gì? Bỗng dưng một thời gian sau các vấn đề cũ nó lại xuất hiện. Công ty mất động lực và tính kỷ luật bắt đầu yếu đi. Mọi thứ tưởng ngon rồi, chúng ta dừng lại được rồi. Thậm chí sau này chúng ta áp dụng OKR 1 năm chúng ta thấy ngon rồi, bắt đầu chúng ta bỏ bê. Rồi nửa năm sau thấy mọi thứ nó lại quay trở lại, ác mộng nó lại tái diễn. Sự thật là gì? Mọi thứ đều có xu hướng trở nên hỗn loạn. Ngay cả cốc nước lọc cũng vậy. Để nguyên thì cốc nước lọc nó cũng sẽ bị đục đi. Đó. Sự thật 2 là gì? Công tác quản trị cần được đổi mới liên tục. Nếu không có những nỗ lực cải tiến ấy, bạn sẽ rơi vào ngõ cụt. Trích lời của Peter Drucker, ông tổ của quản trị hiện đại. Cải tiến đổi mới liên tục nhé, không bao giờ ngừng nghỉ về quản trị. Sự thật 3, chúng ta cần giữ gìn cái cốt lõi và thúc đẩy sự tiến bộ. Có những thứ trong doanh nghiệp chúng ta không bao giờ được đổi. Ngoài những thứ đấy ra, doanh nghiệp luôn cần thay đổi liên tục. Nhưng mà về sau ấy, cái sự thay đổi đấy không còn chỉ là gánh nặng của một mình CEO nữa. Cả doanh nghiệp sẽ gì? Sẽ tự quản trị, sẽ tự phát triển. Đó. CEO có thể đi chơi. Tổng kết này, chúng ta sẽ có thói quen mà chúng ta hay làm, nó ngược với lẽ thường. Lẽ thường là những gì mà làm là nó sẽ đúng, còn thói quen là những gì chúng ta làm hàng ngày. Thói quen là kiếm tiền trước đã, quản trị sau. Đó. Sự thật lẽ thường là gì? Quản trị phải bài bản thì nó còn thành công hơn nữa. Thói quen là gì? Chúng ta quản trị khi mọi thứ đã muộn. Lẽ thường là nên quản trị sớm, mọi thứ dễ dàng hơn. Thói quen là gì? Chúng ta hay đi bắt chước các cái thực hành, các cái công thức quản trị. Sai rồi. Chúng ta phải chú tâm vào nguyên lý. Thói quen là chúng ta dồn hết việc quản trị cho giám đốc. Đó. Lẽ thường là gì? Quản trị phải là việc của cả tổ chức. Từ anh bảo vệ cho đến cô giám đốc đều tham gia vào công tác quản trị. Đó. Thói quen là gì? Chúng ta tuyển dụng linh tinh, sau đó lại trách móc nhân sự, mất niềm tin. Lẽ thường là gì? Phải tuyển dụng đúng người, rồi hãng vận hành doanh nghiệp. Thói quen là đặt niềm tin vào quy trình, mất niềm tin với nhân viên. Lẽ thường là gì? Phải tin tưởng nhân viên hơn cái quy trình. Thói quen là gì? Chúng ta giao việc xong rồi bỏ đấy, không giám sát. Đó, đến lúc mà nhân viên thất bại thì lại mắng. Lẽ thường là gì? Ủy quyền phải đi kèm với giám sát. Chúng ta ủy quyền xong mà chúng ta bỏ đó ấy, chúng ta không giám sát ấy, thì đấy gọi là nhường ngôi nhé, đấy gọi là thoái vị. Đó. Thói quen là gì? Lãnh đạo là làm tất, giám đốc là làm tất, biết tất làm tất. Lẽ thường là gì? Không được quản lý vi mô. Hãy để cho nhân viên cái khoảng không để phát triển. Thói quen là dùng tiền để mồi nhử làm động lực chính. Lẽ thường là gì? Phải quan tâm tới mọi nhu cầu của nhân viên ngoài tiền. Thói quen là xây dựng văn hóa, mãi về sau mới xây dựng muộn. Lẽ thường là hãy hình thành văn hóa ngay từ đầu và kiểm soát nó. Thói quen là giao cho bộ phận nhân sự tìm hiểu về quản trị. Lẽ thường là gì? CEO tìm hiểu về quản trị. Thói quen là gì? Làm xong ngủ quên trên chiến thắng. Lẽ thường là gì? Chúng ta phải liên tục chăm sóc cho hệ thống quản trị của công ty. Đó. Đấy là các thói quen và lẽ thường trong quản trị, những niềm tin sai lầm và những sự thật. Đó.